làm thế nào để chọn thời điểm tốt nhất để đầu tư? Thank you. So the next question is, can you share your methods and analysis how to choose a good time to invest? Well, I think there are many different issues involved in the method and analysis of where to invest. But in general, if you look at real estate, you look at stocks, bonds, commodities, and then you look at in the real estate market, they are city centers and properties in the countryside, and there are locations that are very expensive, and then there are locations that are not so expensive. And I think in the stock market, it's the same. You have, say, 3,000 shares on the New York Stock Exchange, and some stocks are very high and expensive, and some stocks nobody looks at, and they are neglected and overlooked by the majority of people. Thế thì khi mà chúng ta nói đến chuyện đầu tư nhá, thì bất kể là bất động sản, cổ phiếu, trái phiếu, chứng khoán vân vân, thì nó có rất nhiều cái phương pháp phân tích khác nhau để mà quyết định được xem đâu là thời điểm lựa chọn phù hợp để đầu tư. Nhưng nếu mà nói giả sử về bất động sản thì chúng ta có rất nhiều loại hình bất động sản, nhà đất hay chung cư, bất động sản trung tâm hay là bất động sản ở ngoại ô thành phố, hay là kể cả nói về cổ phiếu cũng vậy. Cổ phiếu cũng giả sử trên sàn chứng khoán New York chúng ta có 3.000 cổ phiếu, thì trong đấy có những cái mã cổ phiếu mà nó cực kỳ là đắt đỏ, nhưng đồng thời cũng có những cái mã cổ phiếu mà chẳng ai thèm ngó ngàng đến. And so I believe that it's not that important what you buy, but at what price and what price you pay for when you buy something. So you could buy a good company at a high price, and you could buy a good company when it is depressed, when nobody wants it because it had a problem. The same for a stock market. Some stock markets, they are very high, and other markets are low because there is a problem. The question is, if the problem is resolved, what is the upside potential? So I think in general, if you ask me after my method, I look at overlooked areas, neglected areas, sectors nobody's paying attention to. Let me give you an example. Thế thì bây giờ nhá, tôi nói đến cái chuyện mà đầu tư vào thời điểm nào thì nó không quan trọng. Cái quan trọng nhất của chúng ta là chúng ta mua ở cái mức giá nào. Kể cả là một công ty tốt mà chúng ta mua ở mức giá cao, hay là chúng ta mua được công ty tốt ở cái thời điểm nó đang khủng hoảng, và sau đấy chúng ta phải phân tích được rằng là cái khủng hoảng này cái nguồn cơn của khủng hoảng đấy là gì, cái nguyên nhân tạo ra nó là gì, và nếu như mà giải quyết được nó, thế thì cái thời cơ, cái cơ hội mà nó đem lại là ra sao. Thì bây giờ để tôi nói lấy một cái ví dụ cụ thể ra để cho các bạn xem như này. Yes, let me give you an example. Commodities, including precious metals, had a bull market essentially 1970 to 1980. Thì thị trường kim loại quý nó rơi vào một cái giai đoạn tăng liên tục từ năm 1972 đến 1980. Gold peaked out at $850 and silver lên đỉnh ở at $50 in 1980. Và bạc là 50 vào năm 1980. And after 1980, commodities declined for close to 20 years until the end of the 1990s, in the case of gold and silver, until 1999. Và sau cái đợt tăng liên tục đấy thì thị trường kim loại quý nó rớt vào cái lượt suy giảm, và nó liên tục giảm từ năm 80 đến năm 90, và với trường hợp của vàng và bạc thì nó còn giảm liên tục đến tận cuối năm 99. In the meantime, as you may recall, between 1990 and year 2000, the Nasdaq, the technology loaded index in America, went ballistic. In fact, between October 99 and March 2000,
the Nasdaq doubled in price. Nhưng mà ngoài ra thì cái chỉ số index của những cái công ty công nghệ ở trên sàn Nasdaq nó lại phát rồ lên trong cái giai đoạn này. Thực tế là từ tháng 10 năm 1999 đến tháng 3 năm 2000 thì những cái giá chỉ số cổ phiếu của Nasdaq nó tăng gấp đôi về mặt giá trị. And so I was at the party at the end of 99, early 2000 in St. Moritz in Switzerland, where I used to go skiing and where my mother used to live. And I was invited to a friend's house. And then I told the wife, she asked me, you know, what should I do with my money? I said, why don't you buy gold? Thế thì có một đợt nào vào cuối năm những cái bữa tiệc kết thúc năm 99 đầu năm 2000 đấy thì tôi đang ở St. Moritz ở Thụy Sĩ, là nơi mà tôi thường hay đến trượt tuyết, và trong một thời gian thì đã từng là nơi mà mẹ tôi ở. Thế thì có một người bạn của tôi ở đấy mới hỏi tôi rằng là thế bây giờ tôi phải làm gì với số tiền của mình đây? Thì tôi nói với lại cô ấy là thế tại sao không thử đi mua vàng đi? So when I told her to buy gold, she said, gold never goes up. For the last 20 years, it's been going down. I said to her, yes, because it's been going down for 20 years, it is now very cheap, and you should consider buying some. Và cô ấy nói là vàng suốt cả 20 năm qua nó có tăng tí nào đâu. Thì tôi mới bảo đúng, chính bởi vì nó 20 năm qua nó chỉ có giảm thôi nên bây giờ nó rất là rẻ, và đó là lý do vì sao mà cô nên cân nhắc cái việc mua thử nó xem thế nào. Which brings me to another point. You know, in the world of investments, what you also need is patience. Patience. In other words, you have to be able to wait and wait and wait. Và cái tiếp theo đó, cái điều đấy nó cũng đưa tôi đến một cái quan điểm tiếp theo tôi muốn chia sẻ với các bạn, đó là trong cái thế giới đầu tư chúng ta có một kỹ năng bắt buộc phải có, đó chính là sự kiên nhẫn. Bạn phải học cách để mà có thể chờ và tiếp tục chờ. Investing is not like an jealous and impatient girlfriend who is in a bad mood very quickly. Investing is time, discipline and patience. Và đầu tư nó không phải giống như là một cô bạn gái tuổi teen suốt ngày giận hờn ghen tuông vu vơ, mà đầu tư nó phải là kỷ luật, nó phải là kiên nhẫn, là chúng ta chờ, chúng ta phải phân tích, nghiên cứu thị trường và chờ đến thời điểm phù hợp, chứ không phải làm theo cảm tính. Now, the presenter before, he said something very true. He said in Vietnam, 95% or 97% of the real estate is not particularly attractive because it is already expensive. But there are locations in Vietnam that, in my opinion, are still attractive and inexpensive. Và cái người diễn giả trước tôi đấy thì anh ấy có những cái chia sẻ rất đúng. Đó là bất động sản ở Việt Nam 95, hay là đúng hơn anh ấy nói là 97% bất động sản ở Việt Nam bây giờ nó không đáng đầu tư bởi vì nó đã quá đắt rồi. Và điều này là rất đúng, nhưng mà không có nghĩa rằng là không có cơ hội nào ở đây. Theo quan điểm cá nhân của tôi thì vẫn có những cái khu vực, vẫn có những cái địa điểm ở Việt Nam mà nó vẫn là một cái địa điểm rất hấp dẫn để mà chúng ta lựa chọn đầu tư. And yesterday I showed you the price to book ratio of the Hong Kong stock market and of the Singapore stock market. Và ngày hôm qua tôi đã cho các bạn xem cái chỉ số giá trên sổ sách của thị trường Hồng Kông và Singapore rồi đúng không nào? I also know that property prices in Hong Kong will go down. Tôi cũng biết rằng là giá bất động sản ở Hồng Kông sắp giảm. But at the present time, if you buy Hong Kong or Singapore property companies, most of them sell at a more than 50% discount to asset value. Nhưng mà bây giờ nếu mà chúng ta lựa chọn và nhìn vào việc mua những cái công ty bất động sản ở Hồng Kông và Singapore thì đa số những công ty này nó đã giảm giá 50% so với giá trị thực những cái tài sản mà nó sở hữu và quản lý. So I think even if property prices go down at the 50% discount to asset value, the stocks are okay.
maybe they're not terribly attractive, but they're okay. Và khi mà chúng ta mua những cái cổ phiếu công ty bất động sản ở cái mức giảm giá 50% như thế này, thì kể cả trong cái trường hợp là tương lai giá bất động sản nó có giảm giá đi chăng nữa, thì những cái cổ phiếu này nó không phải là hấp dẫn đến mức chết người, nhưng mà nó ở mức ổn để chúng ta có thể lựa chọn đầu tư. Okay, I think that answer this question. We can probably move on. Tôi nghĩ rằng như thế là cũng đã phần nào trả lời được câu hỏi này rồi. Có thể chúng ta đi tiếp được không? Yes. Dạ vâng ạ, và câu hỏi tiếp theo ạ, đó là vàng tăng rồi lại chững ạ. Ông nghĩ gì về thị trường vàng sẽ như thế nào trong thời gian tới ạ? The next question is gold increased and then suddenly stopped. What is your take on the near future value of gold? Well, the near future doesn't interest me much. I think that if you bought gold, when I first started to recommend gold in 98, 1999, gold was at $250 an ounce, and now it's close to 2,000. It went over 2,000, but now it came off a bit. Or if in 2015, that's 5 years ago, you could have bought gold at 1,000 and it went now to 2,000. So I think in the long run, and given that central banks have to, there is no option, they have to print more money. Given these facts, I think that in the long run, gold prices will go up. Now, near term, you understand, near term, next 10 days, next 3 months, next 5 months or so. Yes. We had too much euphoria in the gold market, and the price rise has been very strong, and it has outperformed all stocks in the world. So I think there can be a correction period that lasts a few months. Và nếu mà chúng tôi nói về vàng, tôi chẳng quan tâm đến cái chuyện dài hạn, cái tương lai ngắn hạn của vàng, nhưng tôi không quan tâm, tôi chỉ nhìn về những cái dài hạn hơn thôi. Ví dụ như là vàng từ cái thời mà năm 1999 đấy, chúng ta có thể mua được là 250 đô một ounce, hay là chỉ cách đây 5 năm thôi vàng nó là 1.000 đô một ounce, để rồi bây giờ nó lên gấp đôi, nó lên hơn 2.000 đô một ounce. Nhưng mà đấy là tôi nói là về thường là về dài hạn thì vàng nó sẽ tăng giá. Còn nếu như mà các bạn nói về cái tầm là trong tương lai trước mắt, đó là 10 ngày tới, 3 tháng tới, 6 tháng tới, thì tôi nghĩ rằng thứ nhất là vàng nó đã tăng quá cao và nó sẽ phải đi qua một cái giai đoạn điều chỉnh giá về cho với cái giá trị thực của nó là thứ nhất. Và thứ hai, đấy là cái việc mà những ngân hàng trung ương thế giới vẫn phải tiếp tục in tiền là một thực tế không thể tránh khỏi. Chính vì vậy thì tôi nghĩ rằng là cái việc mà vàng tăng giá trong tương lai là chuyện không tránh khỏi. So the answer is near term, I don't think we'll go up a lot, but maybe I'm wrong. The one thing I would do as an investor, I would hold a core position, which you never sell and you keep as a reserve. Like a central banker, he keeps gold reserves. And if you want to trade, you trade with a little bit of your money, gold futures or whatever it is. Incidentally, I think that at the moment, silver and platinum are probably more attractive than gold. Nên là nếu mà nói về cái tương lai trước mắt đấy thì tôi chưa nghĩ là vàng nó sẽ tăng đâu. Và có tăng thì tăng cũng không nhiều. Nhưng mà đấy là ý kiến cá nhân của tôi thôi và tôi có thể sai. Nhưng mà ít nhất rằng là nếu mà chúng ta lựa chọn mục tiêu để đầu tư vào kim loại quý chẳng hạn, cái chúng ta có thể làm là chúng ta chỉ lựa chọn một cái số lượng cố định mà thôi. Tức là chúng ta đầu tư số vốn vào nhất định và chúng ta không điều chỉnh, không lên tăng, không giảm gì cả trong suốt cái thời gian này. Và nếu như chúng ta kiên quyết lựa chọn kim loại quý là một cái lựa chọn để đầu tư, thì chúng ta có thể lựa chọn hoặc là bạch kim hoặc là bạc sẽ là hai lựa chọn phù hợp hơn để chúng ta đầu tư trong quãng thời gian này. Next question. Câu hỏi tiếp theo đi ạ. Câu
của thầy vừa trả lời rồi đúng không ạ? Ông có nhận xét gì về thị trường bất động sản trong giai đoạn này ạ? So the next question is, what are your comments on the real estate market during the COVID epidemic, especially in Vietnam as well? Well, I mean, I think the COVID event, which in my opinion was made worse by governments, but this is a personal view, has obviously been very bad for business, period. And I think what I mentioned yesterday is also true of Vietnam. Và tôi nghĩ rằng là đầu tiên cái sự kiện Covid này ấy, nó tồi tệ như bây giờ một phần là do những cái động thái chưa đúng mực của nhà nước. Nhưng mà như ngày hôm qua tôi cũng đã chia sẻ về những cái nhận định của mình, là trong đấy thì những cái nhận định đến nó cũng có áp dụng cho cả Việt Nam. Say, I believe, and this began long before, that there is a trend for people to work at home. When you think about it, someone gets up in the morning until he's ready to go out, it takes an hour, and then he takes a bus or a bicycle or a train and travels to his office in the center or to a factory. And then it takes another hour to do that. Then he arrives, he works 8 hours, and then he takes again a bus, car, whatever it is, home. And that takes again an hour. He has very little time to be with his family and friends. So I believe increasingly people will not go to offices, but work from home. Any job that is not a manual job. I mean, if you're a dentist, of course you have to go to an office or go to your patient and look after his teeth. But if you are in banking, in brokerage, in any sales, insurance sales or whatever, you can work from home. If you're in research, you can work from home. We are talking now, I'm in Thailand and you are in Vietnam, and we're talking to each other. We don't need to meet. It's much nicer this way. Và như ngày hôm qua tôi đã chia sẻ là gì, với một người bình thường đúng không, chúng ta thức dậy vào buổi sáng, chuẩn bị xong xuôi để mà lên đường đi làm thôi là mất 1 tiếng, rồi là đến bắt đầu đi làm thì bắt đầu lên xe buýt, lên ô tô, lên xe máy gì đấy, đi là mất 1 tiếng nữa. Và đến nơi làm việc 8 tiếng xong rồi về nhà, cái quá trình đi về lại từng đấy thời gian, từng đấy trên từng chặng đường. Tất nhiên rằng là nếu chúng ta làm những cái công việc ví dụ như là chúng ta làm nha sĩ chẳng hạn, thì chúng ta cần phải, hay là bác sĩ thì chúng ta phải trực tiếp gặp bệnh nhân hay là đến nhà bệnh nhân để mà chúng ta có thể chữa răng, chữa bệnh cho họ, vân vân. Nhưng nếu như mà chúng ta làm những công tác khác, ví dụ như làm ngân hàng, làm về những cái ngành về giao dịch hay là bảo hiểm vân vân, thì chúng ta hoàn toàn có thể làm việc từ nhà. Giống như ngay bây giờ đây, tôi đang ở Thái Lan, bạn ở Việt Nam, chúng ta ngồi với nhau nói chuyện với nhau, và như thế này thì nó còn khỏe hơn nhiều so với việc là chúng ta phải đi tìm một chỗ nào đấy đến tận nơi ngồi trực tiếp với nhau xong rồi lại đi về. Rồi, ok ạ. Vậy thì trong cái đoạn vừa rồi mà phần giao lưu hỏi đáp cùng với cả tỷ phú The next question is, what do you think about Bitcoin and cryptocurrencies? I will answer this in a second, but I want to add one comment to what I said before about real estate. Tới cái này thì trước nữa tôi sẽ trả lời, nhưng mà tôi muốn có thêm một cái bình luận về những gì tôi vừa nói lúc nãy về bất động sản. You see, in Europe, we have Northern Europe, Scandinavia, Norway, Finland, Sweden, Denmark. These are the Swedish countries. Và các bạn thấy là ở châu Âu thì có những cái quốc gia Bắc Âu như là Đan Mạch, Thụy Điển vân vân. Thì đây là Thụy Sĩ, thì đây là những cái quốc gia ở Bắc Âu. In these Scandinavian countries, the climate is not very nice. Và ở những cái quốc gia Bắc Âu này thời tiết nó không tốt lắm. We have the south, Portugal, Spain, Italy, and then the coast along the Balkan, which is
Croatia, Slovakia, Macedonia, and so forth. Thế thì ở trong đấy, trong khi đấy thời tiết ở phía Nam chúng ta có ví dụ như là Tây Ban Nha, chúng ta có Bồ Đào Nha, chúng ta có Ý, hay là ở ngay ven bờ biển ấy thì chúng ta có Slovenia, Slovakia, vân vân, Macedonia, vân vân như thế. So what happened is in the northern countries that were industrious, people became quite wealthy, and then they bought homes for their holidays or second homes in Portugal, Spain, Italy, and so forth. Thế thì chuyện xảy ra là với những cái người ở vùng Bắc Âu ấy, những cái quốc gia mà công nghiệp hóa cao, thì họ trở nên tương đối là giàu có và họ lựa chọn là mua nhà, mua tài sản ở khu vực phía Nam Âu để mà mua thêm một cái nhà mới, hay là làm một cái nhà nghỉ dưỡng ở đấy để mà nghỉ ngơi ở khu vực này trong những cái mùa mà thời tiết nó không được gọi là thuận hòa cho lắm. And I believe in Vietnam, middle class people and wealthy people will also buy properties on the beach, and some will buy them in the mountains. And then you have the Singaporeans, the Malays, the Australians, Hong Kong Chinese, Taiwan Chinese, South Koreans, and mainland Chinese. They all want to also own some properties in Vietnam. So I think in some beach locations along the coast, properties are probably quite attractive. Thế thì điều tương tự tôi nghĩ rằng là khi ở cũng sẽ xảy ra ở Việt Nam, khi mà tầng lớp trung lưu cuộc sống nó khá giả hơn, họ có nhu cầu hơn, thì họ cũng sẽ bắt đầu nghĩ về việc mua một cái nhà nghỉ dưỡng cho gia đình, có thể là ở vùng biển hoặc có thể là ở trên núi. Ngoài ra các bạn còn có là người Singapore, người Mã Lai, hay là người Trung ở Hồng Kông, người Trung Quốc đại lục, vân vân, thì tất cả những người này đều là những người có cái nhu cầu muốn sở hữu bất động sản ở Việt Nam. And now I will proceed about the question about Bitcoins. Rồi, thế thì bây giờ tôi sẽ đi tiếp sang cái câu hỏi về Bitcoin. More than a year ago, in March 2019, I wrote a report about Bitcoins because I have a friend who is an expert. And we had a long discussion, and he said, Mark, he is actually from Argentina, and he experienced this called hyperinflation I was discussing before, where money becomes worthless. And then he said, Mark, you know, you don't have to put a lot of money of yours into Bitcoins, but why don't you just put some money which you can afford to lose into Bitcoins? At that time, Bitcoins were $3,500. So I bought some Bitcoins. And the theory is, I asked him at that time, you know, there are many different cryptocurrencies, the Ethereum and so forth and so on. He said, yes, but probably the standard will be Bitcoins. Thế thì có một ngày, cách đây nhiều năm thì tôi có một người bạn và anh ấy là một chuyên gia về Bitcoin, thì tôi cũng có nói chuyện sơ sơ với anh ấy, trao đổi các thứ này nọ. Thì anh ấy nói rằng là Mark, tất nhiên là anh sẽ không có chuyện mà anh bỏ hết toàn bộ số tiền mình có vào Bitcoin rồi, nhưng tại sao anh không thử bỏ cái số tiền mà anh cảm giác là anh mất được vào Bitcoin thử xem sao. Thì là lúc đấy tôi mua một ít Bitcoin, vào thời điểm đấy nó là 3.500 đô một bit. Thì tất nhiên rằng là tôi cũng hỏi anh ấy rằng là thế thì tại sao lại là Bitcoin khi mà có rất nhiều cái đồng tiền khác, ví dụ như là Ethereum vân vân các thứ, tại sao lại là Bitcoin? Thì anh ấy bảo đúng là có nhiều loại đồng tiền khác, nhưng khả năng cao Bitcoin nó sẽ trở thành cái tiêu chuẩn chung. Now, the thing with Bitcoins is this. Thế thì có một cái điểm về Bitcoin nó là như thế này. Maximum there can be 22 million Bitcoins. Tối đa ra chỉ có thể có được 22 triệu đồng Bitcoin trên thế giới này thôi. So the supply is limited. Vậy nên nguồn cung có thể nói là hạn chế. It's the same if you look at a Van Gogh painting or Picasso or Rembrandt. They are all dead, so no new supply coming. Therefore, the supply for these paintings
is limited. You cannot increase it. The painter, the artist are already dead. Thì tôi nghĩ rằng là cái ở một góc độ nào đấy nó cũng giống như cái việc về một bức tranh của Picasso vân vân vậy. Thì lý do hay là của Van Gogh thì đa số những người này, những họa sĩ này họ chết hết rồi. Thế nên là cái nguồn cung cho những cái bức tranh này nó cực kỳ hạn chế, và đấy là cái điểm mà tạo ra cái sự hiếm có, sự khó tìm cho những cái tác phẩm của những cái danh gia này, và cũng là lý do vì sao mà họ đẩy được cái giá của những sản phẩm này lên cao đến như vậy. So when I grew up in 1970, actually that's when I started to work. A Picasso you could have bought for like $30,000, $40,000. The same Picasso today is worth a few $1 million. And the good Van Gogh and the good Picasso, I mean the quality ones, are worth more than $100 million. So all I'm saying is, what is limited, you cannot increase a painting, a stamp, an old book. You cannot increase the supply, an old carpet. That goes up when you print money like the Federal Reserve does. Thế thì cái mà tôi muốn nói ở đây đấy là như cái thời năm 1970, cái năm mà tôi cũng bắt đầu đi làm đấy. Thì vào thời điểm đấy một cái bức tranh của Van Gogh hay là của Picasso, những cái mà chất lượng ấy, giá nó khoảng tầm là 20-30 nghìn đô một bức. Bây giờ trung bình giá một tấm như thế nó phải là vài triệu. Có những cái tấm nào mà chất lượng tốt, nó là hiếm có, thì đôi khi giá của nó lên đến hơn $100 triệu, nó cũng là bình thường. Thế thì cái mà tôi muốn nói ở đây đó là chúng ta hãy xem, hãy nhìn, hãy cân nhắc nghĩ xem cái gì mà nó hiếm, cái gì mà nguồn cung của nó có hạn. Ví dụ như là những con tem, những đồng xu, những tờ tiền, những quyển sách cũ, những cái mà nguồn cung của nó không còn nữa thì là những cái gì hiếm thì nó mới quý, là những cái có khả năng tăng trưởng về mặt giá trị trong tương lai lên cho chúng ta. There is another point I want to make about Bitcoins and cryptocurrencies in general. Còn một cái quan điểm nữa tôi muốn nói chung về Bitcoin và tiền kỹ thuật số nói chung. Let's say you are in Vietnam and you have 10 kilos of gold. Đây, nói giả sử bạn đang ở Việt Nam, bạn có 10 kg vàng. Now, for one reason or another, you have to go to the US, political reasons, or business reasons, or you want to leave your wife, so you go to the US. Thế thì vì bất kỳ lý do nào đấy, có vì lý do kinh doanh, vì lý do cá nhân, hay chỉ đơn giản là vì muốn trốn vợ, thì các bạn phải sang Mỹ ở chẳng hạn. Try to enter the US. In your bag, you have 10 kilos of gold, and you go through custom in New York, and one of these rude custom officer looks at your bag, he will send you straight to jail. Và rồi thế là bạn cầm 10 cân vàng đấy, bạn với ý nghĩ là sang vùng đất mơ ước nước Mỹ này, chúng ta lập nghiệp lại từ đầu. Thế thì có một cái anh nhân viên hải quan ở sân bay New York nhìn vào túi của bạn với 10 cân vàng đấy, thế là cho bạn một vé một chiều đi thẳng vào tù luôn. So the transferability of gold, in my opinion, is limited. It's very safe, but to travel with gold nowadays is practically impossible. Thế thì về bản chất thì vàng nó giữ giá tốt, mọi thứ của nó thì đều rất là ok. Tuy nhiên cái tính thanh khoản và tính chuyển dịch giao dịch của nó thì rất là hạn chế. Ví dụ như ngày nay cái chuyện mà bạn mà cầm vàng mà đi vòng vòng khắp nơi, nó là một cái điều gì đấy nó tương đối là phi thực tế. I know that there are some gold dealers in Vietnam. You give them the gold and they will give you cash in New York. That is possible. But tôi biết rằng có những người ở Việt Nam mà các bạn có thể đưa vàng cho họ, sau đấy là họ đưa tiền mặt cho bạn ở New York thì cũng có. But the point with Bitcoins is I can go anywhere and then get my Bitcoins. You understand? It's not visible when you cross the border. Nhưng mà với Bitcoin thì khác, tôi đi đến đâu tôi cũng có Bitcoin theo mình hết, bởi vì là làm gì có ai theo dõi được Bitcoin của tôi như thế nào khi mà tôi đi xuyên biên giới đâu. But I want to warn you about one issue. Security. Nhưng mà tôi cũng phải cảnh báo các bạn sẵn về một cái vấn đề, đó là cái tính an ninh. Security of Bitcoins is not 100%. Tính an ninh của Bitcoin không phải là 100%.
a good hacker, he will get your money. Một hacker giỏi hoàn toàn có khả năng thò tay vào móc túi bạn. Okay, thank you. Is there another question? Rồi, cảm ơn rất nhiều. Thế không biết là còn có câu hỏi nào khác nữa không ạ? Yes, so we received a lot of questions from customer. Okay. Yep. Dạ vâng ạ, và câu hỏi tiếp theo mà chúng tôi có nhận được ạ, đó là hiện tại có rất nhiều nước đang in tiền ạ. Vì vậy là theo ông có những cơ hội và những rủi ro gì từ việc này đem lại ạ? So the next question is, as you say, there are a lot of countries currently printing money. So what are the challenges, and within that, what are the opportunities with the continuous printing of money that is happening around the world right now? Well, quite frankly, I think a big risk is the following. Thì cá nhân tôi thực lòng mà nói thì tôi nghĩ rằng những cái rủi ro nó bao gồm như sau. As you know, central banks in Europe, they have gone negative interest rates. Như các bạn biết là những ngân hàng trung ương ở châu Âu họ bây giờ đang tiến sang cái giai đoạn là lãi suất âm. In the US, on short-term treasuries, the yield is also zero. Cái trái phiếu ngắn hạn thì bây giờ cái lãi suất của nó cũng là bằng không. The problem with this is the governments can borrow money and there is no penalty on the government. They can borrow endless money. Cái vấn đề ở đây nằm ở chỗ là nhà nước có thể vay bao nhiêu tiền tùy thích, không giới hạn được họ. And the central banks, they can finance these borrowings by printing money. Và ngân hàng trung ương thì lại có quyền mà cấp tài chính cho tất cả những cái khoản đầu tư mua bán này bằng việc in tiền thêm ra. Now, there will be in future a time. Thế tất nhiên trong tương lai sẽ có cái thời điểm. I don't know whether this month, in 3 months, 3 years, 10 years, but one day interest rates will go up. Thế thì trong tương lai tôi không biết rằng là tuần này, tháng này hay là bao giờ, nhưng mà sẽ có một ngày lãi suất sẽ tăng. And then the central banks will say, well, we have to keep on printing money, otherwise the system collapses. And so you can get into very high inflation rates at some point. Và rồi ngân hàng trung ương bắt đầu nói rằng là bây giờ chúng tôi buộc phải in tiền thôi, không in tiền thì toàn bộ hệ thống nó sụp đổ mất. Và chính như thế thì chúng ta sẽ có những cái thời điểm mà lãi suất nó sẽ lên ở mức cực kỳ là cao, tương đương với lại cái đà lạm phát. You see here, I have a book, The Economics of Inflation. Như ở đây các bạn thấy tôi có một quyển sách, đó là Kinh tế lạm phát. This was written in the late 20s about the German hyperinflation. It's written by a Professor Bresciano Turoni, and it's the best account of what happens in monetary inflationary periods. Và đây cái quyển sách kinh tế này, quyển sách này thì nó là một trong những quyển sách hay nhất mà của tôi, vừa viết bởi một giáo sư người Đức. Nó giải thích cho chúng ta biết được rằng là cái nền kinh tế này đặc biệt liên quan đến lạm phát nó diễn ra như thế nào. And the thing is, now we have had money printing, but we haven't had much consumer price inflation yet. Cái điều quan trọng là bây giờ chúng ta nhìn thấy là tiền in rất nhiều nhưng mà nó còn chưa lạm phát đến cái sản phẩm tiêu dùng của người dân. Although the cost of living has gone up a lot in America and elsewhere. Rents, the price of a house, the price of an apartment, all this has gone up a lot. So, còn tất cả những cái khác, ví dụ tiền thuê, giá nhà vân vân, tất cả những cái này nó tăng giá rất nhiều trong thời gian qua rồi. But it is true that the price of food hasn't gone up a lot, but that may happen in future. Thế thì bây giờ giá thức ăn thì nó chưa tăng nhiều đến thế đâu, nhưng mà điều này hoàn toàn có thể xảy ra trong tương lai. So when people ask me about investments,
and I'm not so familiar with the plantation companies in Vietnam, but I suggest that you would look at some agricultural companies, plantation companies in Vietnam, because I think that one day food prices will go up a lot. And that is the danger of this money printing, that at some point we get into a situation where the central banks cannot stop the inflation. One central bank president in the US once said, inflation is like toothpaste. It is easy to let the toothpaste out, but it's very difficult to put it back into the tube. Thế thì tôi nói này, thế thì tôi thì không biết là cái kết cấu về doanh nghiệp ở Việt Nam như thế nào tôi không rõ, nhưng mà tôi đề xuất là các bạn có thể nghiên cứu đến việc mua thêm nhiều những cái doanh nghiệp liên quan đến lại nông nghiệp ở Việt Nam, bởi vì trong tương lai hoàn toàn cái việc mà tăng giá thực phẩm là sẽ xảy ra. Và có một người đàn ông rất nổi tiếng, ông đã từng nói rằng là lạm phát nó giống như kem đánh răng vậy, các bạn bóp nó ra thì dễ, nhưng mà các bạn muốn nhét kem đánh răng lại vào trong tuyếp thử xem nó khó đến cỡ nào. Next question. Ok ạ, dạ rồi ạ. Vậy thì trong phần video vừa rồi ạ, chúng ta có được lắng